mình chưa nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào thôi. Lâu đời tên tình anh đón hỏi Ôi nhanh nhá. Ôi nó bị say hay sao ôi anh ơi. Đưa rồi. Này nó bị say rồi. Này có vấn đề rồi. Ôi con lệ mẹ. Trẻ kìa, quay nó không ấy mình em ạ.